Chú chỉ cần bỏ chú thử vào một cái V cũng được thôi mà. Đây à, con này là 2 triệu đây à chú? Hay chú vừa bảo con nào 2 triệu? Máy hơi này 2 triệu. Để tí vào cho ngó không có gì cho móc nốt. Cái kẹp thì cũng được nhưng mà sống hết là cháu mang về luôn. Sống như máy sống đằng hàn. Vâng. Quén này của nó khó quá. Hello, xin chào tất cả bà con. Và hôm qua thì mình mới đi mua, hôm nay chứ, mình mới đi mua được một cái máy hàn cũ này. Đấy, máy này là 160A, mua ở sắt vụn. Đấy, giá là 800.000. Dây là tất cả dây đều bằng đồng nhé, đây là mình bóc ra này. Đấy, thấy dây bằng đồng nên là mình mua về. Ở đây thì máy cũng rất là bé, hình như cái này là cỡ bé nhất. Và máy của mình mua được là có kích thước là khoảng 22 này. Đấy. Cao cũng tầm 22 23 đây. Và nó dày là 17. Rất nặng, một tay vẫn xách được. Đấy, để mình cân thử nhá. 19,5 cân. Đấy, ở đây thì ngày xưa mình đi buôn sắt vụn nhiều, mình biết thì cái máy này nó sẽ rơi vào khoảng 6 cân đồng. Đấy, 6 cân đồng là được 600.000. Với lại khoảng 10 cân sắt nữa. 10 cân sắt thì được 50.000 nữa là 650. Nếu mà gỡ ra bán sắt vụn thì được 650. Cái ông sắt vụn này thấy máy còn sống bán cho mình là 800.000. Đấy, thì 800.000 so máy mới thì phải mua tầm 1,4 triệu, 1,5 triệu một máy mua ở chợ trời. Thì với giá là 800.000 này thì cũng gọi là tạm tạm rồi, nhưng mà không có dây hàn. Đây thì mình vừa mới đi mượn dây hàn để mình hàn thử. Hôm nay thì mình sẽ khoe cái máy cho bạn xem là mình vừa mới mua được một cái máy hàn. Không biết là có đẻo không nhưng mà giá rẻ rẻ vậy, mua về nghịch cũng được. Đây mua về thì ông ấy tháo cái dây ra, nhưng mà ông ấy cho mình cái dây cắm nguồn này. Dây này thì có mấy nghìn mét thì ông ấy cho. Còn cái dây bên này thì họ không cho. Dây bên này bảo là mua thì mất thêm 300.000 nữa, nhưng mà thấy nó đẻo quá nên là mình không mua. Về mình dùng cái dây này. Bây giờ thì mình sẽ đi cắm thử vào ổ điện nhá. Cắm này. Đấy, máy thì rất là êm, không có tiếng rung. Bình thường thì cũng có một số máy nó rung ác, nhưng cái máy này không rung. Bây giờ sờ vào đây là giật này. Đấy, cái máy trần có một nhược điểm là sờ vào là sẽ bị giật. Đây, cho sát điện thoại để nghe xem là có rung không nha các bạn nhé. Nối dây xong này. Đấy, dây dài này không biết là có kéo nổi không. Bây giờ mình sẽ đi hàn thử nhá. Chắc máy này chỉ hàn que 2,5 ly thôi. Kéo thử này. Tiếp que 3,2 ly này. Đây, kéo vào sắt dày nhá. Được, 3,2 ly vẫn kéo được các bạn ơi. Đấy, 3,2 ly đây. Rồi, đấy, mua về để mình không phải rồi mua về để hàn, mình có rất nhiều máy hàn rồi. Mình mua cái này về để dùng nguồn nuôi, để mình nuôi cái máy uốn Mica của mình. Và nhân tiện đây thì mình cũng khoe thế, mình không bán đâu, bởi vì là rất là ít khi mới gặp những cái máy như này nó rẻ rẻ như này. Các bạn cứ chịu khó ra sắt vụn ấy thì thỉnh thoảng sẽ mua được những cái đồ rất là rẻ nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Bye bye các bạn.